gây thiệt hại hơn 1.000 tỷ đồng, cựu Thứ trưởng Bộ Công Thương cùng 11 bị cáo hầu tòa. Ngày mai, ngày 21 tháng 4, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đưa ra xét xử sơ thẩm đối với cựu Thứ trưởng Bộ Công Thương Hoàng Quốc Vượng cùng 11 bị cáo liên quan trong vụ án xảy ra tại Bộ Công Thương và một số tỉnh, thành. Phiên tòa dự kiến kéo dài nhiều ngày và do thẩm phán Nguyễn Xuân Văn làm chủ tọa. Trong vụ án này, bị cáo Hoàng Quốc Vượng, Phương Hoàng Kim, cựu Cục trưởng Cục Điện lực và Năng lượng tái tạo, Bộ Công Thương, cũ, Trần Quốc Hùng, cựu Phó trưởng phòng cấp phép và quan hệ công chúng, Cục Điều tiết Điện lực, Nguyễn Danh Sơn, cựu giám đốc công ty mua bán điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam và 5 bị cáo khác cùng bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ. 3 bị cáo khác bị cáo buộc về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Có khoảng 40 luật sư đăng ký tham gia bào chữa và bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp cho 12 bị cáo tại phiên tòa. Riêng cựu Thứ trưởng Bộ Công Thương Hoàng Quốc Vượng có 7 luật sư bào chữa. Theo cáo trạng, trong thời gian giữ chức Thứ trưởng Bộ Công Thương, bị cáo Hoàng Quốc Vượng được giao phụ trách Cục Điện lực và Năng lượng tái tạo. Từ ngày 31 tháng 8 năm 2018 đến ngày 6 tháng 4 năm 2020, bị cáo Vượng đã trực tiếp chỉ đạo, tham mưu xây dựng dự thảo quyết định số 13/2020/QĐ-TTG của Thủ tướng Chính phủ về cơ chế, chính sách phát triển điện mặt trời tại Việt Nam. Trong quá trình thực hiện, cựu Thứ trưởng Bộ Công Thương biết rõ các chủ trương của Chính phủ, chỉ đạo của Thủ tướng tại các cuộc họp về cơ chế, chính sách hỗ trợ tỉnh Ninh Thuận đối với các dự án điện mặt trời. Tuy nhiên, vì động cơ vụ lợi, bị cáo Vượng đã lợi dụng chức vụ, quyền hạn được giao, cố ý chỉ đạo Cục Điện lực xây dựng dự thảo quyết định số 13 theo hướng mở rộng diện đối tượng được hưởng giá điện ưu đãi, đồng thời thống nhất chủ trương đề xuất cho dự án điện mặt trời Thuận Nam được phê duyệt bổ sung quy hoạch, xin cơ chế giá 9,35 cents mỗi kWh cho dự án này. Hành vi của bị cáo Hoàng Quốc Vượng cùng các bị cáo liên quan dẫn đến hậu quả gây thiệt hại cho Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN hơn 1.000 tỷ đồng. Đối với bị cáo Phương Hoàng Kim, cáo trạng xác định trong thời gian làm Cục trưởng Cục Điện lực và Năng lượng tái tạo từ ngày 31 tháng 8 năm 2012 đến mùng 6 tháng 4 năm 2020, bị cáo này được giao làm tổ trưởng, tổ soạn thảo trực tiếp thực hiện việc xây dựng dự thảo quyết định số 13/2020/QĐ-TTG. Quá trình thực hiện nhiệm vụ được giao, bị cáo Kim biết rõ các chủ trương của Chính phủ, chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại các cuộc họp về cơ chế, chính sách hỗ trợ tỉnh Ninh Thuận đối với các dự án điện mặt trời. Nhưng vì muốn tạo điều kiện không chính đáng cho nhà máy điện mặt trời Thuận Nam được bổ sung quy hoạch để hưởng giá điện ưu đãi 9,35 USCLTS mỗi kWh, Kim đã lợi dụng chức vụ, quyền hạn được giao, cố ý đẩy trách nhiệm cho ông Đỗ Đức Quân, Phó Cục trưởng Cục Điện lực và Năng lượng tái tạo, làm tổ trưởng tổ soạn thảo nhưng không được, Hoàng Quốc Vượng đồng ý. Bị cáo Phương Hoàng Kim không chỉ đạo tổ soạn thảo, Cục Điện lực và Năng lượng tái tạo xây dựng dự thảo quyết định số 13 theo đúng nghị quyết 115/NQ/CP và chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ. Bị cáo Kim cũng không báo cáo lãnh đạo Bộ Công Thương về nội dung dự thảo trái với nghị quyết số 115/NQ/CP. Mục đích để nhà máy điện mặt trời Thuận Nam được hưởng giá điện ưu đãi, trực tiếp tham mưu, đề xuất bổ sung quy hoạch và giá điện ưu đãi cho nhà máy điện mặt trời Thuận Nam. Hành vi lợi dụng chức vụ, quyền hạn được giao, làm trái công vụ của cựu Cục trưởng Cục Điện lực và Năng lượng tái tạo, Bộ Công Thương Phương Hoàng Kim dẫn đến hậu quả gây thiệt hại cho EVN số tiền hơn 1.000 tỷ đồng.